Kể từ khi mà con Mon nó sống cho nhà nó mỗi người một cái laptop là bây giờ không có ai nói chuyện với ai luôn. Mục đích ban đầu là mua cho thằng út thằng dâu nó học online. Nhưng mà bây giờ học đâu không thấy, suốt ngày chỉ thấy nó coi phim hoạt họa thôi. Thằng út á thì nó coi Tom and Jerry, chắc là để học tập sau này đi bắt mấy con Mickey. Còn thằng dâu á, ăn cơm xong là mở máy lên bù bù cha.